Hãy tưởng tượng rằng chúng ta cần 1 triệu đô la để được hạnh phúc. Nếu như vậy, việc không đạt được số tiền này, chúng ta sẽ không hài lòng. Nếu chúng ta nhìn vào tình trạng nghèo đói của nhân loại và tỷ lệ rất ít triệu phú, chúng ta có thể kết luận rằng, hạnh phúc là khan hiếm nếu nó đòi hỏi 7 con số trong tài khoản ngân hàng. Bây giờ, giả sử rằng chúng ta vô cùng mong muốn được hạnh phúc, và cảm thấy không trọn vẹn chừng nào chúng ta chưa đạt đến trạng thái tinh thần này, tức là trạng thái khi chúng ta có được 1 triệu đô la. Bây giờ, chúng ta đã tiết kiệm được 100.000 đô la, đó có thể là một số tiền lớn đối với hầu hết mọi người, nhưng nếu tính đến yêu cầu về hạnh phúc mà chúng ta đặt ra cho chính mình, thì chúng ta còn nợ 900.000 đô la để trả giá cho trạng thái hạnh phúc. Vì hạnh phúc có giá bằng 1 triệu đô la. Thật khó chịu khi mắc nợ, vì nó đè nặng lên vai chúng ta và ám chỉ tình trạng mắc nợ một thứ gì đó. Trong trường hợp này, là một mong muốn chưa được trả. Chỉ khi chúng ta có được những gì chúng ta muốn thì món nợ này mới được trả hết. Nếu thứ chúng ta cần khan hiếm, thì khó có được và dễ mất vì ai cũng muốn. Theo kinh nghiệm của tôi, hạnh phúc là cảm giác thiếu hụt. Giả sử chúng ta để sự hài lòng trong cuộc sống của mình, phụ thuộc vào những thứ khó đạt được. Trong trường hợp đó, chúng ta tự đặt mình vào tình trạng căng thẳng, bất mãn và bất an. Chúng ta có xu hướng lo lắng rất nhiều về việc không có được những gì mình muốn, đánh mất những gì mình có và tương lai không diễn ra như chúng ta mong muốn. Một giải pháp thay thế tốt hơn nhiều sẽ là tư duy tối giản về sự phong phú. Nếu chúng ta không cảm thấy thiếu thốn trong việc đáp ứng nhu cầu của mình, chúng ta sẽ nhanh chóng đạt được trạng thái mãn nguyện. Và cách nhanh nhất để đạt được sự phong phú là hạ thấp nhu cầu của chúng ta. Bạn càng muốn ít, bạn càng có nhiều. Và khi chúng ta có nhiều, chúng ta ít quan tâm đến được và mất. Chúng ta ít căng thẳng hơn về việc bỏ lỡ và ít sợ hãi hơn trước sự thay đổi. Khi hạnh phúc bị thiếu hụt, chúng ta cần phải làm việc chăm chỉ để có được nó. Những yêu cầu để có được hạnh phúc mà chúng ta tự quyết định có thể là của cải vật chất, tiền bạc, địa vị xã hội cao, một người bạn đời gần như hoàn hảo, hoặc có lẽ là sự kết hợp của những yếu tố này. Hãy tưởng tượng việc làm nô lệ không ngừng để đáp ứng những yêu cầu này, trong khi liên tục trải qua cảm giác không hài lòng dai dẳng này, bởi vì chừng nào nhu cầu của chúng ta không được thỏa mãn, chúng ta không hạnh phúc. Hãy tưởng tượng rằng cuối cùng khi chúng ta có được chiếc chén thánh của mình, chúng ta sẽ lo lắng nắm lấy nó, vì mất đi thứ mà chúng ta đã dày công vun đắp, có nghĩa là hạnh phúc của chúng ta sẽ kết thúc. Cuộc sống này đòi hỏi chúng ta điều gì để chúng ta có được hạnh phúc? Điều kiện hạnh phúc của chúng ta càng đặc biệt thì càng khó thỏa mãn. Đặc biệt là khi chúng ta đã khiến hạnh phúc của mình phụ thuộc vào những hoàn cảnh bên ngoài hay thay đổi, ngay cả những thay đổi nhỏ nhất cũng đe dọa nền tảng hạnh phúc của chúng ta. Một ví dụ về điều này sẽ là một người mong muốn một cuộc sống hoàn hảo, đòi hỏi một ngôi nhà hoàn hảo, gia đình hoàn hảo, công việc hoàn hảo, vòng tròn xã hội hoàn hảo, và danh sách này còn tiếp tục. Sự hài lòng yêu cầu tất cả các biến phải được đáp ứng. Nhưng nếu một trong số chúng không hoàn hảo, thì cảm giác hạnh phúc của người này sẽ sụp đổ như một ngôi nhà xếp bằng quân bài. Như định luật đảo Bắc Úc lo cho chúng ta thấy, chúng ta càng cần được thỏa mãn, chúng ta càng ít hài lòng hơn, và càng muốn nhiều, chúng ta càng cảm thấy mình có ít. Vì vậy, chúng ta càng ít cần đến thế giới bên ngoài, chúng ta càng trải nghiệm sự phong phú. Sự phong phú ngụ ý rằng chúng ta có quá đủ. Nhưng thế nào là đủ? Đó là chủ quan, đối với một số người, nó không bao giờ là đủ. Đối với những người khác, rất ít là đủ. Ngoài ra, quan niệm của chúng ta về thế nào là đủ có xu hướng thay đổi theo thời gian. Ví dụ, khi chúng ta còn đang học đại học, có đủ tiền để mua thức ăn và ăn nhậu là đủ. Nhưng khi chúng ta thăng tiến trong sự nghiệp, chúng ta rất có thể không hài lòng với mức lương thấp hơn, thu nhập của hầu hết sinh viên. Tin tốt là chúng ta có thể thay đổi nhận thức về thế nào là đủ. Và chúng ta càng cần ít, chúng ta càng dễ hài lòng. Chúng ta cũng ít đau khổ hơn trước tính hay thay đổi của thế giới bên ngoài, vì một môi trường thay đổi sẽ không dễ dàng ảnh hưởng đến những gì dồi dào. Chỉ cần nhìn vào các đại dương, bất chấp tất cả những thay đổi mà hành tinh của chúng ta đã trải qua trong 4 tỷ năm qua, chúng vẫn tồn tại. Hãy tưởng tượng ai đó hạnh phúc và thỏa mãn với những thứ thiết yếu, như quần áo, thức ăn, chỗ ở và một vài người để nói chuyện, thỉnh thoảng, online hoặc offline. Sự hài lòng của người này phụ thuộc vào những thứ dồi dào và do đó,
rất dễ đạt được. Vì vậy, thật khó để làm tổn hại đến sự hài lòng của người này, bởi vì những gì dồi dào sẽ luôn sẵn có, trái ngược với những gì khan hiếm. Vì vậy, chúng ta càng ít cần, vị trí của chúng ta càng trở nên mạnh mẽ hơn. Tuy nhiên, chúng ta không thể hoàn toàn không có ham muốn. Có nhu cầu là một phần bản năng của con người. Nhưng chúng ta có thể quản lý những ham muốn của mình, vì vậy chúng ta ít sống trong lĩnh vực khan hiếm, và thiếu thốn hơn và chủ yếu sống trong lĩnh vực của sự phong phú. Như Epicurus đã từng nói, nếu bạn muốn làm cho một người đàn ông hạnh phúc, đừng thêm vào sự giàu có của anh ta mà hãy loại bỏ những ham muốn của anh ta. Sau đây là một số cách để chúng ta có thể chuyển từ sự khan hiếm sang sự phong phú. Epicurus phân biệt 3 loại ham muốn tự nhiên và thiết yếu như thức ăn, chỗ ở và nghỉ ngơi, ham muốn tự nhiên và không cần thiết như thức ăn sang trọng và quần áo đắt tiền, và ham muốn hão huyền như quyền lực, cực kỳ giàu có và danh tiếng. Tóm lại, Epicurus tin rằng chúng ta nên tập trung vào điều đầu tiên, cần thiết và dễ thỏa mãn, và tránh điều sau không cần thiết và không thể thỏa mãn. Tuy nhiên, điều này cũng không thực sự rõ ràng về những nhu cầu trong thế giới hiện đại, không cần thiết để hạnh phúc nhưng vẫn dồi dào và do đó, dễ dàng đạt được. Ví dụ, nghe nhạc, chơi trò chơi điện tử hoặc cuộn tích to. Nhìn vào số lượng nhạc, trò chơi và video có sẵn ngày nay, chúng ta có thể nói rằng những thú vui này rất phong phú. Nhưng chúng ta có xu hướng quá đắm chìm vào chúng. Bây giờ, vấn đề là sự nuông chiều quá mức dẫn đến sự không hài lòng bất chấp sự phong phú. Bởi vì để cảm thấy hài lòng, chúng ta cần ngày càng nhiều hơn. Khi các giác quan của chúng ta trở nên kém nhạy cảm hơn và cần nhiều kích thích hơn. Và chúng ta càng cần nhiều, chúng ta càng trải nghiệm ít phong phú hơn. Nếu chúng ta lựa chọn nhu cầu của mình một cách khôn ngoan, chúng ta có thể không muốn tương tác với chúng theo cách khiến chúng ta thất vọng. Các nhà khắc kỷ đề xuất một đức tính gọi là điều độ, để kiềm chế những ham muốn của chúng ta, để chúng không cai trị chúng ta. Điều độ bao gồm khiêm tốn và tự chủ. Nếu chúng ta nắm vững những đức tính này, thì những thú vui dồi dào sẽ không làm chủ chúng ta, mà chỉ phục vụ chúng ta khi chúng ta chọn. Vì vậy chúng duy trì phẩm chất dồi dào và thú vị. Con người có xu hướng tập trung vào những gì họ muốn hơn là những gì họ có. Tuy nhiên, có điều gì dễ đạt được hơn những gì chúng ta đã có không? Khi chúng ta không trân trọng những gì chúng ta có, chúng ta sẽ không hài lòng, vì vậy chúng ta cần nỗ lực tìm kiếm thứ khác. Nhưng nếu chúng ta quay lưng lại với những gì chúng ta không có và bắt đầu tập trung vào những gì chúng ta có, thì hạnh phúc sẽ là một món hời và có sẵn. Biết ơn những gì chúng ta có làm tăng giá trị của những gì chúng ta có. Ví dụ, nhiều người xem những ngôi nhà họ đang ở là không đủ, quá nhỏ, quá cũ, quá xấu. Nhưng họ cũng có thể thấy chiếc ly đã đầy một nửa. Họ có một mái nhà trên đầu, không gian sống nhỏ nhưng ấm cúng, và cũ kỹ không có nghĩa là không thích hợp để sống. Mặc dù có những ngôi nhà lớn hơn, mới hơn, đẹp hơn, nhưng nơi họ ở vẫn phù hợp với nhu cầu cơ bản của họ. Đó là nơi trú ẩn. Có nhiều người có không gian sống tồi tệ hơn, hoặc thậm chí không có nhà ở. So với họ, bất kỳ ngôi nhà nào cũng là một điều may mắn và đáng để biết ơn. Khi chúng ta chuyển mô hình từ không hài lòng sang biết ơn, giá trị của cùng một ngôi nhà tăng lên. Giờ chúng ta coi trọng và trân trọng những gì chúng ta đã đánh giá thấp trước đây. Do đó, lòng biết ơn không chỉ là tấm vé miễn phí dẫn đến sự hài lòng, đó cũng là một cách để tiết kiệm tiền. Nếu chúng ta thỏa mãn mong muốn về một ngôi nhà mới, thì cuối cùng chúng ta cũng đạt được mức độ hài lòng tương tự, nhưng chúng ta cũng phải trả giá đắt nhất cho nó. Nhu cầu của chúng ta đi kèm với một mức giá. Nói chung, cái gì nhiều thì rẻ và cái gì khan hiếm thì đắt. Thật dễ dàng để mua một cái gì đó, giá cả phải chăng hơn là một cái gì đó xa hoa. Tuy nhiên, một người giàu có sẽ dễ dàng có được một chiếc đồng hồ đắt tiền, mà đối với một người nghèo, có thể mất nhiều năm để tiết kiệm tiền. Mặc dù giá của chiếc đồng hồ vẫn giữ nguyên, nhưng nó tương đối rẻ hơn đối với người giàu so với người nghèo. Vì vậy, khi lựa chọn các nhu cầu của mình, thật khôn ngoan khi cân nhắc xem chúng thực sự khiến chúng ta phải trả giá như thế nào. Triết gia người Mỹ Henry David Thoreau có một quy tắc đơn giản cho điều này, và tôi xin trích dẫn: giá trị của một thứ là lượng cuộc đời phải bỏ ra cho nó. Bất cứ khi nào chúng ta mong muốn một điều gì đó, chúng ta có thể ngay lập tức tự hỏi,
Tôi sẽ đánh đổi bao nhiêu cuộc đời để có được điều này. Việc mua hàng này yêu cầu tôi làm việc bao nhiêu giờ. Và công việc này ảnh hưởng bao nhiêu đến sức khỏe của tôi. Những thứ cần một lượng nhỏ cuộc sống để trao đổi có thể được coi là rẻ. Các mặt hàng đòi hỏi một lượng lớn cuộc sống có thể được coi là đắt tiền. Nếu chúng ta tập trung vào những nhu cầu rẻ và dễ đáp ứng, chúng ta sẽ trải nghiệm sự phong phú. Sự phong phú này hoặc dựa trên việc có nhiều tài nguyên hoặc yêu cầu nhỏ của cuộc sống mà nó cần để đáp ứng nó. Nhận một khoản thế chấp đắt tiền có thể không phải là một ý tưởng tuyệt vời nếu điều này đòi hỏi chúng ta phải nỗ lực hết mình để đạt được điều đó. Mặc dù chúng ta có thể mua một ngôi nhà mơ ước, nhưng cuối cùng, giá cả có thể lớn hơn lợi ích. Mắc nợ có thể là một trải nghiệm rất căng thẳng, vì nghĩa vụ phải trả những gì chúng ta nợ đang trói buộc chúng ta. Mặc dù chúng ta gắn nợ nần với tiền bạc, nhưng ham muốn của chúng ta cũng tạo ra món nợ cho một trong những chủ nợ dày vò, căng nhăn, đòi hỏi nhiều nhất mà chúng ta có thể nghĩ đến, tâm trí. Vậy, thế nào là tâm chủ nợ? Chà, mỗi khi chúng ta nhận thấy rằng một ham muốn khơi dậy trong chúng ta ngay lập tức mắc nợ. Chúng ta đã chuyển từ trải nghiệm mãn nguyện không mắc nợ, trong đó chúng ta không mắc nợ gì bản thân, vì chúng ta không có ham muốn nào cần phải trả hết, lâm vào cảnh nợ nần. Tâm trí yêu cầu chúng ta thực hiện mong muốn này, và nếu chúng ta không làm, nó sẽ tiếp tục gõ cửa nhà chúng ta như một kẻ đòi nợ. Ở một mức độ nhất định, điều này là không thể tránh khỏi. Ví dụ, khi đói, chúng ta phải thỏa mãn cơn đói bằng thức ăn. Khi chúng ta mệt mỏi và cần nghỉ ngơi, chúng ta phải trả món nợ này bằng cách ngủ. Nhưng ở hầu hết các nơi trên thế giới, thức ăn và giấc ngủ được phổ biến rộng rãi. Vì vậy, việc trả hết những ham muốn tự nhiên này không khó thực hiện. Những khó khăn thực sự bắt đầu khi chúng ta đắm mình trong những mong muốn lâu dài mà chúng ta phải thực hiện để cảm thấy hài lòng. Bằng cách này, chúng ta tự gánh cho mình một khoản nợ dài hạn, cảm giác thiếu thốn chỉ biến mất khi mong muốn này được thỏa mãn. Điều này có thể khiến chúng ta cảm thấy không trọn vẹn trong một thời gian dài. Một ví dụ về tình trạng khó khăn, như vậy là cách một số người đối phó với tình yêu đơn phương. Hãy tưởng tượng bạn có tình cảm lãng mạn với ai đó, nhưng người này không có cảm giác giống bạn. Nếu bạn không thể chấp nhận điều này và dành cả ngày để hy vọng rằng một ngày nào đó người này sẽ đáp lại, thì bạn đã tự đặt mình vào sự bất mãn lâu dài. Tâm trí của bạn đã biến sự quan tâm lãng mạn của một người không quan tâm thành điều kiện tiên quyết để có được hạnh phúc. Vì vậy, bạn sẽ mắc nợ cho đến khi tâm trí đạt được điều nó muốn, điều mà có lẽ không bao giờ xảy ra. Do đó, kỳ vọng không phải là một chiến lược tốt cho hạnh phúc. Tóm lại, thay vì để hạnh phúc của chúng ta phụ thuộc vào việc thực hiện ước mơ và mong muốn trong tương lai, đặc biệt là những ước mơ và mong muốn mất nhiều thời gian để nhận ra, hoặc chúng ta không bao giờ nhận ra, chúng ta có thể muốn tập trung vào việc tìm kiếm niềm vui trong những thứ sẵn có hơn. Tận hưởng những gì trước mắt không có nghĩa là chúng ta không nên có những mục tiêu dài hạn, mà là chúng ta đánh giá cao những điều nhỏ nhặt và không để niềm vui sống của mình chỉ phụ thuộc vào việc thực hiện những điều lớn lao. Chúng ta có thể tạo ra sự hài lòng với rất ít, với những gì phong phú. Nhưng điều này thường có nghĩa là thay vì chinh phục thế giới, chúng ta cần chinh phục khao khát thế giới của mình. Cuối cùng, có hai cách để tạo ra sự phong phú. Cách thứ nhất là bằng cách tích lũy nhiều hơn những gì chúng ta mong muốn, nhưng khi làm như vậy, chúng ta trở nên phụ thuộc vào hoàn cảnh bên ngoài mà chúng ta không thể kiểm soát. Cách thứ hai là bằng cách trói buộc những ham muốn của chúng ta. Vì vậy chúng ta làm cho những thứ đã có ở đây, trong hiện tại, trở nên thỏa mãn hơn đối với chúng ta. Chúng ta càng ít mong muốn từ thế giới càng phong phú. Vì vậy, bạn càng muốn ít, bạn càng có nhiều. Nếu các bạn thấy nội dung này bổ ích, hãy cho một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn vì đã xem.